Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Một trận mưa lớn bất ngờ ập đến. Không hề có dấu hiệu báo trước. Ban đầu chỉ là những hạt mưa nhỏ tí tách. Nhưng không ai ngờ được rằng cơn mưa ấy sẽ trở thành cơn lũ kinh hoàng, làm ngập mọi thứ, kéo dài đến tận tầng 20. Bạn trai tôi bản năng ôm lấy cô bạn thanh mai trúc mã của mình và nói với tôi, đây là điều tôi nợ cô ấy. Nếu em có thể sống sót, chúng ta sẽ kết hôn. Nói xong, anh ấy ôm cô ấy chạy lên tầng thượng. Còn tôi, với đôi chân bị thương, bị cuốn vào dòng nước lũ lạnh lẽo. 5 giờ sáng, bầu trời giăng thành đỏ như máu, trông như bị phủ sương mờ. Trong sự tĩnh lặng ấy, dường như điều gì đó khủng khiếp sắp sửa chui ra từ màn sương đỏ ấy. Khi còn nhỏ, bà cố từng nói rằng khi trời chuyển đỏ, sẽ có mưa lớn, lũ lụt và tai họa. Tôi từng nghe và cảm thấy sợ hãi. Nhưng khi lớn lên, tôi hiểu rằng đó chỉ là truyền thuyết. Không có gì đặc biệt. Tôi nhìn qua dự báo thời tiết, nói rằng sẽ có thời tiết đối lưu mạnh trong vài ngày tới. Cái nóng kéo dài hơn 1 tháng nay, cuối cùng cũng sẽ giảm nhiệt. Hôm nay là kỷ niệm 5 năm yêu nhau của tôi và Mao Bất Phàm. Khi anh ấy về nhà sau ca trực đêm, bầu trời đỏ rực như máu, mưa lớn xối xả như không thể ngừng. Ban đầu, chúng tôi định ra ngoài ăn mừng, nhưng với thời tiết này, có vẻ như không thể ra ngoài được. Khi Mao Bất Phàm đi tắm, tôi lặng lẽ đặt hộp quà lên bàn. Nhưng vừa bước ra khỏi phòng tắm, điện thoại của anh ấy đã đổ chuông. Anh ấy nhìn ra ngoài cửa sổ mưa lớn, sau đó nhìn người gọi đến. Vội vã nhấc máy, Phàm ca. Đang mưa lớn quá. Bầu trời bên ngoài trông thật đáng sợ. Em cảm thấy rất lạnh. Toàn thân run rẩy. Em sắp không thở nổi nữa. Em sợ quá. Không gian trong phòng ăn yên tĩnh, tôi có thể nghe rõ ràng. Giọng nói truyền từ đầu dây bên kia. Giọng cô gái nghe thật yếu đuối, nghẹn ngào như sắp khóc. Em đã uống thuốc chưa? Đợi anh. Anh sẽ đến ngay. Mao Bất Phàm thậm chí không liếc qua hộp quà trên bàn. Anh thay đồ nhanh chóng, cầm lấy ông và rời đi. Thậm chí không buồn nói một lời với tôi. Anh ấy quên mất rằng hôm nay là ngày kỷ niệm 5 năm yêu nhau của chúng tôi. Mao Bất Phàm, anh đang làm cái gì vậy? Anh có biết không, hôm nay là kỷ niệm 5 năm yêu nhau của chúng ta. Khuôn mặt Mao Bất Phàm đầy vẻ không vui. Hi hi bị phát cơn lo âu. Anh phải đi một chuyến. Em biết mà. Nếu trước đây anh không cứu em, anh đã không bị thương, không lỡ mất kỳ thi đại học, và cũng không mắc bệnh tâm lý. Nguyệt Nguyệt, chúng ta sắp kết hôn rồi. Hy vọng em cũng có thể coi Hi Hi như em gái ruột. Anh thật sự rất mệt mỏi rồi. Em không thể hiểu chuyện hơn chút sao? Hiểu chuyện, lúc nào cũng bảo em hiểu chuyện. Tiệc công ty cho mang theo người thân. Vì một cuộc gọi của Trương Nguyệt Hy, anh nói đi là đi. Ngày thử váy cưới, tôi mặc chiếc váy cưới xinh đẹp với niềm háo hức. Anh lại không thấy đâu, chỉ gửi một tin nhắn cho tôi. Cưng à, chờ chút. Hi Hi bị phát cơn lo âu. Anh đi xem sao? Ngày sinh nhật của tôi cũng vì Trương Nguyệt Hy. Anh bỏ tôi lại, quay lưng bước đi. Bây giờ cũng vậy, chỉ vì một cuộc gọi từ Trương Nguyệt Hy, anh có thể bỏ rơi tôi. Tôi dường như còn không quan trọng bằng cô ấy. Thậm chí ngay cả ngày kỷ niệm 5 năm cũng không quan trọng sao? Mao Bất Phàm, hôm nay anh nhất định phải đi à? Nguyệt Nguyệt, đừng làm ầm lên. Anh chẳng phải đã bảo với em rồi sao? Anh sẽ về ngay mà. Hi Hi chỉ có một mình ở Giang Thành, không có ai nương tựa. Làm sao anh có thể không lo cho cô ấy? Nói xong những lời đó, Mao Bất Phàm quay lưng rời đi mà không ngoái lại. Tôi đã từng thấy bóng lưng của Mao Bất Phàm quá nhiều lần. 5 năm trước khi chúng tôi mới yêu nhau, anh ấy như tỏa sáng khắp nơi. Nhưng ngay khoảnh khắc này, khi anh bước ra khỏi cửa, bỗng chốc ánh sáng ấy vụt tắt. Cơn mưa lớn không hề có dấu hiệu ngừng lại, thậm chí còn mạnh hơn. Tôi mở hộp quà đặt trên bàn. Bên trong là một chiếc chìa khóa nhà mới. Vì không có nhà,
Ngày cưới của chúng tôi cứ mãi bị trì hoãn. Vài ngày trước, một gia đình ở tầng 30 chuyển đi nơi khác. Định giá bán căn nhà này rất rẻ. Tôi bàn bạc với bố mẹ. Họ đã giúp tôi trả tiền đặt cọc để mua. Hôm nay tôi định nói với Mao Bất Phàm rằng chúng ta đã có nhà, chúng ta có thể kết hôn rồi. Nhưng giờ đây, tôi nghĩ rằng không cần nữa. Tôi thu dọn toàn bộ hành lý của mình. Một mình chuyển đến căn nhà ở tầng 30. Nỗi thất vọng như những con sâu gặm nhấm cơ thể tôi từng chút một. Cho đến khi tôi chỉ còn lại một lỗ trống rỗng. Từ cửa sổ tầng 30 nhìn ra ngoài, bầu trời mây đen dày đặc, sấm chớp rền vang. Bầu trời như chìm vào màn đêm u tối. Hiện tượng kỳ lạ này khiến tôi không khỏi lo lắng. Tôi nhìn điện thoại trong sự ngỡ ngàng. Rõ ràng bây giờ mới là 9 giờ sáng. Một cơn mưa bão bất ngờ xảy đến, không một dấu hiệu báo trước. Vào ngày nước lũ tràn lên tầng 20, bạn trai tôi ôm cô em gái nhỏ chạy lên sân thượng. Còn tôi, lê lết chân bị thương, bị cuốn vào dòng lũ lạnh lẽo và hỗn loạn. Bây giờ rõ ràng mới là 9 giờ sáng. Bầu trời bỗng nhiên trở nên u ám lạ thường. Đồng thời, điện thoại hiển thị thông báo cảnh báo mưa lớn cấp độ vàng. Thưa quý vị cư dân, theo thông báo mới nhất từ đài khí tượng, thành phố chúng ta sắp đối mặt với một đợt mưa bão nghiêm trọng, dự kiến kéo dài trong một tuần. Đợt mưa này có khả năng gây ra lũ quét, sạt lở đất và các nguy cơ khác. Xin cư dân hạn chế đến các khu vực núi, sông suối và các nơi nguy hiểm để đảm bảo an toàn cho bản thân. May mắn thay, bố mẹ tôi lo sợ tôi hay gọi đồ ăn ngoài, nên trước khi rời đi, họ đã nhét đầy tủ lạnh và tủ đồ ăn nhẹ của tôi. Thực phẩm dự trữ không chỉ đủ ăn trong một tuần, mà còn thừa sức dùng trong cả một tháng. Cơn mưa kéo dài cả ngày mà không hề ngớt. Và tôi cũng không nhận được bất kỳ tin nhắn nào từ Mao Bất Phàm từ sáng đến tối. Cho đến khi một hàng xóm gửi một đoạn video lên nhóm cư dân khu phố. Người đó nói rằng thời tiết hiện tại rất khắc nghiệt, khuyên mọi người đón bạn gái hoặc trẻ em về nhà ngay, hạn chế ra ngoài. Tôi nhận ra người trong video trông rất quen. Khi mở ra xem, hóa ra người đàn ông đó chính là Mao Bất Phàm. Người con gái anh ấy che chở không ai khác chính là Trương Nguyệt Hy. Tôi mở khung trò chuyện trên WeChat của Mao Bất Phàm, nhưng lại nghĩ đến cảnh anh ấy che chở Trương Nguyệt Hy trong video. Tôi liền tắt điện thoại. Tôi nằm trên giường, chở mình không ngừng. Đến sáng hôm sau tỉnh dậy, tôi mở điện thoại, thấy bài đăng trên vòng bạn bè của Trương Nguyệt Hy. Nội dung là: tôi đã gặp nhiều người, mối duyên phận sáng nở tối tàn. Chỉ có với anh là sống chết có nhau, không ngừng sinh sôi. Bức ảnh hơi mờ, nhưng vẫn nhận ra được đó là ảnh chụp màn hình từ video trong nhóm khu dân cư hôm qua. Tôi không biết họ đã trải qua điều gì hôm qua, nhưng lúc này đây, tôi tức giận đến run rẩy cả tay. Tôi ngay lập tức gọi điện cho Mao Bất Phàm. Điện thoại được nhấc lên rất nhanh, nhưng đầu dây bên kia không phải giọng của Mao Bất Phàm. Anh Phàm ngủ rồi, bây giờ không tiện nghe máy đâu. Bạch Tư Nguyệt, giờ chắc cô cũng hiểu rồi. Anh Phàm thực sự yêu ai? Nghe thấy giọng của Trương Nguyệt Hy, tôi lập tức cúp máy. Sau đó, tôi chạy thẳng đến tầng 20. Tôi lao vào phòng ngủ, đưa từng bức ảnh mà Trương Nguyệt Hy đăng lên cho anh ta xem. Xin lỗi. Nguyệt Nguyệt. Biểu cảm của Mao Bất Phàm trông vừa ngây thơ vừa đầy áy náy. Mao Bất Phàm, chúng ta chia tay đi. Không. Nguyệt Nguyệt, đừng chia tay. Em hiểu lầm rồi. Hôm qua chúng tôi suýt bị cuốn trôi bởi mưa bão. Nhà thuê của Hi Hi ở chỗ chúng hôm qua đã ngập đến tầng 3 rồi. Anh nợ cô ấy, anh phải đưa cô ấy về tránh nạn. Trương Nguyệt Hy bật khóc tủi thân. Tất cả là lỗi của em, đều là lỗi của em. Anh Phàm, em khiến chị Nguyệt Nguyệt hiểu lầm. Em sẽ đi ngay bây giờ. Trương Nguyệt Hy vừa khóc vừa bước ra ngoài. Tôi chẳng tin cô ta sẽ đi đâu. Giờ gió bão dữ dội thế này, cô ta có thể đi đâu được chứ? Ngược lại, Mao Bất Phàm lại hoảng hốt. Mao Bất Phàm vội vã đuổi theo cô ấy. Nguyệt Nguyệt, người anh yêu là em. Hãy tin anh sẽ giải quyết ổn thỏa. Ngay lúc Mao Bất Phàm đuổi đến cầu thang, tiếng sấm chớp vang rền bên ngoài cửa sổ. Gần như chỉ trong nháy mắt, một con sóng thần khổng lồ từ đâu ập đến, như một quái thú giận dữ lao tới. Những tòa nhà ở nơi thấp hơn bị nhấn chìm trong tích tắc.
Chỉ trong vài giây, nước đã dâng đến tầng 20. Tôi bị sóng lớn quật ngã. Vốn là một cô gái yếu đuối, giờ đây tôi hoàn toàn không thể cử động. Nguyệt Nguyệt, mau chạy đi. Lên sân thượng, Mao Bất Phàm thấy tôi ngã xuống, quay lại định đỡ tôi lên. Còn Trương Nguyệt Hy vừa mới la hét đòi đi, giờ lại hoảng sợ ôm chặt lấy Mao Bất Phàm không buông. Phàm ca, em không thở được nữa rồi. Mao Bất Phàm nói rồi. Cô gái trong lòng anh ta ngất xỉu ngay lập tức. Phần cơ thể tôi chìm trong nước, chỉ có thể dựa vào tường để cố gắng giữ thăng bằng. Mao Bất Phàm nhìn lướt qua dòng nước phía sau tôi, rồi nhìn về phía Trương Nguyệt Hy trong tay. Nguyệt Nguyệt, cố lên. Đợi anh sẽ quay lại đón em ngay. Nếu chúng ta sống sót, chúng ta sẽ kết hôn ngay lập tức. Nói xong, Mao Bất Phàm bế Trương Nguyệt Hy chạy lên sân thượng. Anh không thấy rằng Trương Nguyệt Hy, người đang giả ngất trong tay anh, nhẹ nhàng mở mắt. Cô ấy nở một nụ cười đắc ý với tôi. Dòng nước vỗ mạnh vào cơ thể tôi, những cành cây gãy và rác rưởi như những cú va đập sắc nhọn liên tục gây đau đớn cho tôi. Khi dòng nước cuối cùng ập tới, trước mắt tôi tối đen lại. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi thấy mình nằm trên giường của ai đó. Nguyệt Nguyệt, con tỉnh rồi. Khuôn mặt của bà Vương hiện ra trước mắt tôi. Bà ấy là hàng xóm sống trên tầng của tôi, một bà lão tốt bụng. Con có thấy đau ở đâu không? Con có thấy khó chịu chỗ nào không? Tôi nhìn theo tiếng nói và nhìn thấy khuôn mặt một người đàn ông. Đó là Trại Khôn Khôn, cháu nuôi của bà Vương. Ký ức hỗn loạn trong đầu tôi bỗng trở nên rõ ràng. Chính Trại Khôn Khôn đã cứu tôi. Tôi đã nghĩ rằng mình sẽ chết trong cơn lũ. Chính bà Vương và Trại Khôn Khôn đã cứu tôi. Khi cơn lũ ập đến, bà Vương nhìn thấy nhiều người hàng xóm đang chạy lên sân thượng. Trong đó, bà cũng thấy Mao Bất Phàm chạy lên lầu. Nhưng bà nhận ra rằng người Mao Bất Phàm đang ôm không phải là tôi. Bà lo lắng tôi sẽ gặp chuyện không may, nên nhờ Trại Khôn Khôn nhanh chóng xuống xem. Cuối cùng, Trại Khôn Khôn đã bất chấp nguy hiểm, lội qua dòng nước để cứu tôi. Cảm ơn hai người đã cứu con. Đứa trẻ ngoan, không cần cảm ơn. Bình thường con đã giúp đỡ chúng ta rất nhiều rồi. Đây chỉ là sự giúp đỡ lẫn nhau thôi. À, Nguyệt Nguyệt. Bà thấy Mao Bất Phàm ôm một cô gái chạy lên sân thượng. Đi, sao lại bỏ em lại dưới này mà không quan tâm chứ? Mắt tôi cay xè. Không ngờ cuối cùng người cứu tôi không phải là Mao Bất Phàm, mà là hàng xóm tầng trên. Có lẽ là vì sống sót sau thảm họa, hoặc có lẽ là vì sự quan tâm bất ngờ sau nỗi tuyệt vọng. Nước mắt tôi không thể ngừng chảy. Tôi kể với bà Vương những kỷ niệm tôi và Mao Bất Phàm đã trải qua trong những năm qua, tất cả những nỗ lực và sự tủi thân của tôi. Tôi thật sự quá ngốc. Cho đến khi thảm họa xảy ra, mới thấy rõ con người thật của Mao Bất Phàm. Mưa bên ngoài cửa sổ dần nhỏ đi, nhưng lũ lụt vẫn tiếp tục tràn ngập dữ dội. Tín hiệu điện thoại bị gián đoạn liên tục, không thể tra cứu được bất kỳ thông tin nào về trận lũ lụt này. Số 110, 120, 119 đều không thể gọi được. Ngay khi bắt được tín hiệu, việc đầu tiên tôi làm là báo an toàn với bố mẹ. Bố mẹ nói ở nhà cũng đang mưa lớn không ngừng. Đã xảy ra thảm họa, nhưng may mắn nhà ở vùng núi, họ đã lên đến đỉnh núi hết rồi. Bảo tôi yên tâm. Tôi chưa kịp nói xong, cuộc gọi đã bị gián đoạn. Tôi gọi lại nhiều lần, nhưng không thể kết nối. Trong hành lang có tiếng ồn ào, đầy những người từ tầng dưới thoát được lên trên. Trời chưa tối, trong bầu không khí tuyệt vọng cuối cùng lóe lên chút hy vọng. Mưa đã ngừng, nhưng nước và điện trong tòa nhà cũng ngừng theo. Tưởng rằng mưa dừng thì lũ sẽ không tiếp tục dâng. Nhưng chẳng bao lâu, nước lũ lại dâng cao thêm một tầng. Bà Vương, cháu mới mua căn hộ trên tầng thượng gần đây. Mọi người hãy đến đó ở tạm với cháu nhé. Hiện giờ tình hình lũ lụt rất nguy cấp. Bà Vương cũng đành đồng ý đến ở cùng tôi trước đã. Trại Khôn Khôn bắt đầu thu dọn, mang theo tất cả thực phẩm, nước và thuốc có thể. Người trong hành lang cũng bắt đầu chạy lên tầng thượng. Từ xa, tôi nghe thấy một tiếng khóc của người đàn ông trong hành lang. Giọng nói ấy tôi nhận ra ngay. Đó là Mao Bất Phàm.